Tao mới kêu ly bạc xỉu, còn mày như cũ ha. Ừ, đen đá ít đường. Mày biết tao thích ngồi quán này chỗ nào không? Chắc tại cà phê ngon chứ gì. Không, tại ngồi đây không có ai quen, muốn nói cái gì cũng được, không có sợ người ta nhìn. Bộ hôm nay mày muốn nói chuyện gì lớn lắm hả? Ừ, mấy bữa rày tao cứ nghĩ hoài. Nghĩ gì? Hai chữ thôi, lý tưởng. Tao hỏi mày, hồi trẻ lý tưởng của mày là cái gì? Tự nhiên hỏi câu gì ghê dữ mày? Thì trả lời đi. Ừ thì hồi hai mấy tuổi tao từng nghĩ đời mình phải làm được cái gì đó lớn lắm, kiểu ít nhất cũng phải để lại chút dấu vết cho đời. Rồi giờ sao? Giờ tao chỉ mong mỗi ngày mình đừng có sống tệ hơn hôm qua là được. Ủa, vậy là lý tưởng nó nhỏ lại hả? Hay là nó mất tiêu luôn rồi? Mà khoan, để tao hỏi mày trước. Mày định nghĩa giùm tao coi lý tưởng là cái gì? Biết đâu mày với tao nghĩ khác à? Chết cha, mình hỏi khó nó, giờ nó hỏi lại mới bí nè. Cái từ này nghe thì tao với mày ai cũng hiểu, chứ biểu nói thành lời công nhận khó thiệt à. Tao gợi ý chút cho mày. Lý tưởng là từ Hán Việt, bắt đầu từ chữ Hán. Bên Trung Quốc giờ người ta vẫn dùng đúng hai chữ đó đó. Đúng ha, nó đâu phải từ thuần Việt. Vậy từng chữ nghĩa là cái gì? Lý là lẽ, là đạo lý, là điều mình cho là hợp lẽ. Còn tưởng là nghĩ tới, là hình dung, là hướng lòng mình về một điều gì đó. Vậy ghép lại, lý tưởng là nghĩ về điều đúng đắn, phải không? Nếu mà nghĩ theo nghĩa gốc thì cũng gần như vậy, là điều con người hướng tới, vì tin rằng điều đó đáng để theo đuổi. Nghe thì xui, nhưng tao thấy giải nghĩa kiểu đó chỉ mới nói được nguồn gốc của cái từ thôi, chứ chưa chắc đã nói hết cái người ta đang dùng. Giống như chữ đạo đức vậy, tách từng chữ ra đâu có nghĩa là hiểu được đạo đức. Cho nên nếu mày hỏi tao lý tưởng là cái gì thì tao đâu có dám trả lời liền. Tại tao thấy muốn hiểu hai cái chữ đó có khi phải ngồi với nhau rất nhiều ly cà phê à. Mà mày có nghĩ ai cũng có lý tưởng không? Đâu có đi hỏi hết mọi người đâu mà biết mày. Nhưng mà tao nghĩ ai rồi cũng có lúc tự hỏi mình sống vì cái gì. Chỉ khác là không phải ai cũng chịu ngồi lại để trả lời đâu. Tao nhớ hồi cấp 3 thầy chủ nhiệm hay nói thanh niên phải sống có lý tưởng. Cả lớp gật đầu rần rần. Giờ nhớ lại tao cũng không biết hồi đó mình gật cái gì nữa. Đó mới lạ. Những cái từ mình nghe hồi nhỏ lại là những từ ít khi dám hỏi lại. Tự do, hạnh phúc, thành công, lý tưởng. Cứ tưởng ai cũng hiểu, đến lúc tự giải thích mới thấy khó. Hay là mình thử làm kiểu khác đi. Đừng có hỏi lý tưởng là cái gì, mà hỏi nó không phải là cái gì. Nghe được có khi loại từ từ lại dễ hơn á. Vậy thì theo mày, lý tưởng có phải là mục tiêu không? Tao cũng từng nghĩ vậy. Ủa, tao thấy đúng mà. Không có mục tiêu thì theo đuổi cái gì chứ? Vậy mục tiêu năm nay của mày là cái gì? Giảm 5 kg. Khỏi cười mày. Năm nào tao cũng đặt vậy hết, mà chưa năm nào đạt. Rồi giả sử cuối năm mày giảm được thiệt thì sao? Thì sống, đạt mục tiêu. Nhưng nếu một người nói tao muốn sống tử tế thì theo mày có ngày nào người đó được quyền nói xong rồi không? Chắc không à. Sống tử tế đâu phải làm một lần. Bởi vậy tao mới thấy mục tiêu có ngày hoàn thành. Còn có những thứ mình chỉ biết tiếp tục theo đuổi thôi. Tao chưa dám nói đó là lý tưởng, nhưng mà tao thấy ít nhất nó không có giống mục tiêu mày. Đoạn này tao thấy mày nói cũng có lý.
Hay là lý tưởng chính là cái nghề mình làm cả đời hả mày? Nhiều người cũng nói vậy mà. Tao lại không có chắc à. Sao không chắc? Mày nghĩ đi, một bác sĩ có thể nghỉ khám bệnh nhưng vẫn dành cả đời làm công tác y tế. Còn một thầy giáo có thể không còn đứng lớp nhưng vẫn đi dạy ở chỗ khác, viết sách, làm YouTube, hay chỉ đơn giản là chỉ bài cho đứa cháu trong nhà. Nếu vậy á, có khi nghề nghiệp chỉ là cách mình làm chứ chưa chắc là điều mình theo đuổi à. Khoan khoan, đừng có đi xa quá, cái này để dành bữa khác. Không thôi lát nữa hai đứa lạc luôn qua chuyện nghề nghiệp, nhớ không? Cũng được. Nãy giờ á mình chỉ mới biết lý tưởng chắc không giống mục tiêu, cũng chưa chắc là nghề. Vậy còn ước mơ có phải lý tưởng không? Tao nghĩ cũng không hẳn. Nhanh dữ mày, tưởng mày không dám trả lời chứ. Đâu, tao chỉ đang nghiêng về vậy thôi, chứ cũng chưa chắc đúng. Sao kỳ vậy? Thằng mày hôm nay sao không có chính kiến gì hết trơn, không giống thằng Tư mọi ngày. Tại tao từng có nhiều ước mơ. Hồi nhỏ mê vẽ, lớn chút muốn làm kiến trúc sư, lên đại học lại mơ có vợ đẹp con ngoan. Ước mơ tao đổi hoài. Cái mơ có vợ đẹp chắc giờ bỏ rồi ha mày? Không, giờ nó đổi thành miễn đừng có cãi lộn mỗi ngày là được. Tao cũng vậy, hồi cấp 2 mê máy bay, ngày nào nghe tiếng máy bay là chạy ra coi, rồi lớn lên mới biết nhà mình còn chưa mua nổi chiếc rim, đòi mua máy bay. Thế là hết mơ mộng mà mày. Mày thấy không, ước mơ đổi theo tuổi, theo hoàn cảnh, theo khả năng. Cho nên tao cứ thấy ước mơ với lý tưởng hình như không phải là một, nhưng khác chỗ nào thì tao vẫn chưa có nói được. Tao cũng thấy thiếu. Nhưng thôi, ít nhất hôm nay mình biết thêm được một chuyện, là hai cái đó chưa chắc giống nhau. Tao nhớ hồi đại học đó, có thằng bạn học chung, ngày nào nó cũng nói sau này tao nhất định phải giàu. Giờ nó giàu thiệt. Theo mày, đó là ước mơ hay là lý tưởng? Tao không biết. Lại không biết nữa rồi. Hồi nãy mày nói hay lắm mà. Thiệt, tao phải hỏi nó thêm một câu nữa. Hỏi câu gì? Giàu, rồi sao nữa? Mày để ý không? Có người muốn giàu để mua cái thứ mình thích, có người muốn giàu để ba má đỡ cực, có người muốn giàu để không ai coi thường mình. Cũng là giàu mà phía sau mỗi người lại là một câu chuyện khác à. Cho nên chỉ nghe một câu, tao chưa dám gọi đó là lý tưởng. Đúng là nghe chữ giàu thôi biết sao được. Nhưng mà tao vẫn thấy lý tưởng khó hiểu thiệt. Càng nói nó càng giống cái bóng thấy có đó mà nắm không có được. Có khi tại mình cứ muốn định nghĩa nó, trong khi có những thứ phải nhìn qua cách người ta sống mới biết được. Mày nói vậy làm tao nhớ ba tao. Hồi tao 20 mấy tuổi á, tao từng nghĩ ba tao sống chán lắm. Ngày nào cũng đi làm, chiều về ăn cơm, tối coi tivi, quanh năm suốt tháng có khác gì nhau đâu. Hồi đó tao còn nghĩ ổng đâu có ước mơ gì. Giờ thì mày nghĩ sao? Bây giờ hả? Tao không dám nghĩ vậy nữa. Mấy năm nay nhìn lại tao thấy có cái gì đó mà ổng theo đuổi mấy chục năm nay. Sáng đi làm chiều về dành dụm nuôi con. Ổng không có bao giờ nói tao sống gì hay là lý tưởng của tao là. Nhưng mà hình như ổng vẫn sống vì một điều gì đó. Không biết có phải người ta gọi đó là lý tưởng không nữa. Có khi những cái thứ quan trọng nhất á, người ta ít khi nói ra. Chỉ nhìn cách người ta sống mình mới thấy. Tao đang nghĩ tới một chuyện. Có khi nhiều người tới già cứ tưởng ước mơ hồi trẻ chính là lý tưởng. Tới lúc không có làm được nữa thì nghĩ đời mình hết ý nghĩa. Trong khi biết đâu á, điều quan trọng nhất á, nó vẫn còn ở đó. Chỉ là nó đổi cách mình thực hiện thôi. Tao thích chữ đổi cách thực hiện đó. Nghe nó đúng hơn là cái chữ mất. Bởi nó đâu có mất đâu, nó đổi cách thực hiện thôi. Nãy giờ á, tụi mình mới loại được có vài thứ à. Lý tưởng chắc không chỉ là mục tiêu,
cũng chưa chắc là nghề nghiệp hay là ước mơ. Mà cái mình cần tìm vẫn chưa thấy đâu á mày. Có khi hôm nay mình mới chỉ học được một chuyện là hai chữ lý tưởng nó khó hơn mình tưởng. Thôi vậy cũng đáng ly cà phê rồi. Chưa, theo tao á, ít nhất cũng thêm một ly nữa. Mày bao hả? Bao thì bao, nhưng mà để bữa sau hen. Ok.